mừng các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài số 3, gấp thép V. Chúng ta bắt đầu. Bước 1, tạo một sketch trên mặt phẳng front. Bước 2, tạo thép V. Chọn tab Wetman. Khe hở G1 là 0.5. Sửa lại kích thước của thép V. Sửa thành thép V 30, dày 3 ly, R3. Bước số 3, tạo một sheet metal. Chọn tab sheet metal. Chọn sketch ban đầu. Tạo một sheet metal. Direction 1, chọn là up to vertex. Chọn điểm ở đây. Bề dày bằng với của thép V 3 ly, R là 3. Sheet metal phải trùng với lại Wetman. Chúng ta đổi ngược hướng trở lại. Bước số 4, xử lý mô hình và combine. Vẽ đường tròn tiếp xúc tại điểm này. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction 1 là throw on. Chọn hướng ngược lại. Khối cắt là phần thép V. Chọn Insert, Feature, Combine. Chiều dài của thép hình không nằm trên các trục tọa độ chính là trục X, trục Y hoặc trục Z. Chúng ta phải sửa lại. Lý do mình có giải thích ở bài số 1, các bạn có thể xem lại. Cách sửa như sau. Edit Flat Pattern. Chọn lại mặt cố định là mặt này. Lúc này, chiều dài thép V
theo trục X. Chúng ta có thể dễ dàng tùy chỉnh lại mô hình. Ví dụ như là kích thước của thép V. Sửa thành thép V50, dày 4 ly, R4. Hoặc là sửa lại chiều dài cạnh chấn và góc chấn. Chú ý phải sửa lại bề dày thép tấm bằng với lại thép V. Chúng ta thêm một góc bo tại cạnh này. Bước cuối cùng là lưu lại file step và sử dụng phần mềm TubeKit để cắt. Chúng ta mở TubeKit. Chọn file step mới lưu. Tại mục Review sẽ hiện thông báo là không nhận được part. Chúng ta sửa lại file 3D. Ở đây, phần cắt của cạnh V không được chạm vào cạnh còn lại. Nên ở đây chúng ta sẽ sửa lại bằng cách tạo sketch trên mặt phẳng này. Chúng ta thêm một phần nhỏ khoảng 0.1. Dùng lệnh Extrude phần này lên. Direction 1
chọn Up to Surface. Đồng thời tích chọn vô Mesh Result để nó tạo thành một khối. Lúc này phần cắt của cạnh V không chạm vào cạnh còn lại. Không chạm vào mặt còn lại của thép V. Chúng ta lưu lại file step. Quay trở lại với phần mềm Toolkit. Phần review đã hiện lên. File step đã nhận được. Nếu vẫn chưa nhận được, chúng ta có thể chỉnh định hướng là auto hoặc là tích vào chọn trục X, trục Y, trục Z để kiểm tra lại. Chú ý, tại mục này phải chọn profile. Nếu không chọn profile, cạnh của thép V sẽ bị nhận diện sai và cắt biên dạng như hình này là sẽ sai. Chúng ta phải chọn profile. Cạnh thép V chỉ có cắt 2 đường. Như vậy là đúng. Chúng ta mô phỏng cắt thử. Chúng ta xếp file và xuất code. Đây là file cắt. Bài học chúng ta hôm nay đã xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu có bất kỳ câu hỏi nào, các bạn cứ comment bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời. Hẹn các bạn ở bài học tiếp theo.